Mình bắt chước loài mèo kêu nha, kêu cùng em meo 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 meo. Kìa anh meo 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 meo, kêu đi anh meo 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 meo. Trò này hơi ung thư em ạ, suốt ngày kêu người yêu meo meo. Giờ anh không thương em nữa rồi, em rồi đây. Em ơi, thôi vô lý đi được không? Chỉ là trò đấy, anh không thấy mình hợp lắm. Cớ sao chuyện chi cùng giận, anh lại vu vơ anh chỉ cái anh. Mà em không nói lời nào dỗi luôn. Xong hôm kia đang ăn uống bên cạnh nhau, lại lôi chuyện cũ 6 tháng trước rồi tức anh. Cứ xem inbox suốt ngày, có con nào đâu em ghen với anh. Vì anh đã xóa hết rồi còn lâu mới tin. Anh không thích thì chia tay đi. Suốt ngày câu chia tay chia tay. Anh thì sao game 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 suốt đêm suốt ngày. Vậy thì anh chơi game khác gì? Em ngày đêm nghiện trà sữa. Này, trà sữa liên quan cái gì mà anh nói em. Anh yêu game nhiều hơn yêu em, suốt ngày ôm khư khư cái máy. Sao tự nhiên em lên cơn điên? Vô lý chưa ai đã làm gì? Tự nhìn xem mình thì hơn ai. Selfie suốt ngày đêm kiếm like, ngày đêm ôm cái máy Facebook. Hát đi! Thôi tao xin thật sự hiểu được luôn. Cuộc đời lại có mấy cái đưa đập máy đi. Có chút giận dỗi nhất thời, máy cũng đập đi giờ dùng cái chi. Thì đây thế mới chết còn tiền vay ít đen. Mày mới đi giờ đang giữa tháng, nên là tao meo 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 cơ. Thôi giờ đi ra FPT shop mua mấy con Samsung xịn xò. Tiền đâu ra mà mua Samsung, không phải lo giờ đã khác xưa. Chợ ra Samsung